Top 10 khoảnh khắc động vật dẫn bạn về nhà. Mèo dắt hổ về nhà, chó dắt ngựa hoang. Khoảnh khắc số 1 khiến hàng triệu người xúc động rơi lệ. Tin vui là con thú cưng nhà bạn đi chơi cả ngày ngoài đường, cuối cùng cũng chịu về rồi. Và tin còn vui hơn, nó không chỉ về một mình mà còn dẫn theo một người bạn bí ẩn. Bạn chắc chắn không ngờ được, danh sách bạn bè mà thú cưng mang về lại lầy lội đến vậy. Từ mèo dắt chuột về nhà làm anh em, đến chó cùng cáo sóng đôi trở về, y như phiên bản đời thật của bạn chó bạn cáo. Thậm chí còn có cảnh khỉ cưỡi lưng heo về nhà, như Sukley Tây Du Ký ngay tại hiện trường. Những tình bạn thần tiên này vừa buồn cười vừa ấm lòng, không chỉ đảo lộn tam quan của bạn mà còn khiến người ta xúc động rơi nước mắt. Hôm nay cùng kênh Bubble Blog điểm danh 10 khoảnh khắc động vật dẫn bạn về nhà gây sốc. Mong bạn ủng hộ bằng đăng ký và một like. Top 10 mèo dẫn bạn về nhà. Khoảnh khắc mà một cư dân mạng quay lại được đã gây bão trên mạng xã hội. Chú mèo nhà bạn thật sự dẫn một người bạn khủng về. Nhìn nó nằm thư giãn trên lưng con hổ, ung dung tự tại. Khoảnh khắc này khí chất phải nói cao tận 2m8. Trong lòng mèo chắc đang nghĩ, chúng ta đều là họ mèo cả mà, kết bạn thì sao chứ? Mẹ ơi, mau nhìn xem con về nhà bằng Land Rover đấy nhé. Khi chủ nhân mở cửa, khung cảnh trước mắt khiến họ vừa sốc vừa vui. Mèo cưng lại dắt về một chú gấu mèo siêu đáng yêu. Hai đứa cứ quấn quýt không rời, trông như thân nhau lắm. Mèo ta thậm chí còn dắt gấu mèo đến chỗ mà nó thường hay chơi đùa, như muốn chia sẻ với bạn những khung cảnh đẹp nhất mà nó từng thấy. Ban đầu cứ nghĩ chỉ là gấu mèo, tình cờ ghé thăm một lần, không ngờ vì sự thân thiện của mèo cưng mà chú gấu mèo quyết định ở lại hẳn. Chiều nào cũng vậy, nó cùng mèo ta ngồi chờ trước cửa, mong chủ nhân trở về. Giờ thì chúng không chỉ là bạn mà đã thành một gia đình. Khung cảnh này thực sự quá đỗi ấm lòng. Và dĩ nhiên, khi mèo đã dẫn bạn về nhà thì với tư cách chủ nhân, bạn phải tiếp đãi khách quý cho đàng hoàng. Như trong cảnh tiếp theo đây, chủ nhân gom góp đủ 4 cái bát mới có thể cho tất cả bạn bè của mèo ăn no. Phải nói là nhìn 4 bé con cùng ngẩng đầu lên chờ ăn cơm ngay ngắn thế này, nhìn y hệt cảnh chúng ta tụ tập ăn cùng bạn bè. Nếu bạn thấy cảnh tượng này đã đủ tan chảy vì độ dễ thương, thì tôi phải nhắc bạn rằng nếu bạn của mèo thực sự thích ngôi nhà này, bạn sẽ tốn kha khá công sức để đưa chúng về lại nơi cũ. Cũng là một kiểu phiền toái ngọt ngào thôi. Đôi khi những người bạn mà mèo dẫn về nhà vô cùng đa dạng. Có thể là một chú nai, cũng có thể là một chú heo, hoặc thậm chí là một chú rùa. Nhưng đỉnh nhất vẫn là con mèo dưới đây. Nó lại dẫn về hẳn một con chuột. Người ta thường nói mèo và chuột là kẻ thù trời sinh. Vậy mà khoảnh khắc này, chúng lại nằm bên nhau thật êm đềm. Xem ra, tình bạn không chỉ vượt qua ranh giới loài, mà còn có thể xóa bỏ mọi hiềm khích, kết nối tất cả sinh vật với nhau thật chặt chẽ. Top 9 chó cưng dẫn bạn về nhà. Mèo dẫn bạn về nhà đã đủ dị rồi, nhưng những người bạn mà chó dẫn về còn khủng hơn. Như chú chó này chẳng hạn, nó dẫn về hẳn một con gấu nâu. Chắc hẳn chủ nhà lúc đó tim muốn rớt ra ngoài. Gấu nâu còn tỏ vẻ như muốn chào hỏi. Xin chào, tôi có thể ăn chung được không? Không thể không công nhận, khả năng giao tiếp xã hội của chó ta quá đỉnh. Nó còn dẫn về cả một chú cáo. Đúng là phiên bản đời thật của bạn chó bạn cáo. Nhưng chú chó dưới đây mới thật sự là thánh xã giao. Không chỉ dẫn về một con cáo, mà một lần dẫn về hẳn cả đàn. Chủ nhân nhìn mà chỉ biết há hốc miệng, bị cáo vây quanh từ trái sang phải. Chú chó này đúng chuẩn chó vàng trong làng xã giao. Trong khi con người còn đang loay hoay với nỗi sợ xã hội, chó cưng này đúng kiểu bật máy xã giao luôn rồi. Một ngày nọ, chủ vừa mở cửa đã bị cảnh tượng trước mắt làm cho sững sờ. Ngoài sân đột nhiên xuất hiện một con bò. Chú chó đứng bên cạnh vẫy đuôi lia lịa, như đang giới thiệu, đây là bạn của con đấy, mau pha cho bạn ly trà đi ạ. Nếu bạn nghĩ rằng đến đây là giới hạn giao tiếp của chú chó này, thì bạn đã lầm to rồi. Ngày hôm đó, chú chó đi dạo và tha về nhà hẳn một con thằn lằn. Quả đúng là chó gan bao nhiêu thì bạn bè dị bấy nhiêu. Bạn đã bao giờ thấy cảnh chó cưỡi lưng heo rừng chưa? Không hiểu hai đứa làm sao mà thân nhau đến vậy, mà nhìn chúng còn hợp ý lắm cơ. Nếu những cảnh trước còn có thể hiểu được, thì khi thấy chú voi xuất hiện, bạn chắc chắn sẽ phải nghi ngờ cuộc đời. Dắt được cả voi về nhà, chó ta đúng là cao thủ thả thính trong giới động vật. Đến cả con ngựa mà chủ nông trại còn không thuần phục nổi, vậy mà bị chú chó này làm ngoan ngoãn răm rắp. Giờ thì chẳng ai dám bắt nạt chú chó nữa. Nhưng nếu chủ nhân không có ở nhà mà chó ta lại muốn dẫn bạn về thì sao? Không sao cả, nhìn chú chó này mà xem, dành đường dành lối, còn nhiệt tình dẫn bạn mình vào tận cửa. Nó hoàn toàn làm chủ kỹ năng xã giao. Biết đâu bạn bè của chủ nhân còn không nhiều bằng của nó. Hạng 8 chim mỏ quạp dẫn bạn về nhà. Con chim kỳ lạ mà bạn đang thấy đây không phải là một loài đột biến đâu. Nó có một cái tên vô cùng dễ thương, chim mỏ quạp. Tên sao, hình vậy. Chiếc mỏ của nó to khủng khiếp, thậm chí còn lớn hơn cái đầu nhiều lần. Chiếc mỏ ấy được cấu tạo từ keratin, giống như chất tạo nên móng tay của chúng ta. Nó cực kỳ cứng chắc, có thể dễ dàng cắn gãy cành cây, thậm chí còn với tới cả những món ngon ở tận đầu cành xa.
Trong thế giới, các loài chim kỳ lạ chim mỏ quặp có tạo hình vô cùng độc đáo mà còn cực kỳ thực dụng, không chỉ có ngoại hình thu hút mà tính cách của chúng cũng rất thú vị. Một ngày nọ, có một con chim mỏ quặp bị lạc đường bay nhầm vào nhà của một cư dân mạng, nhìn thấy nó có vẻ đói người này, lập tức chuẩn bị đồ ăn cho nó. Tưởng rằng chỉ là một lần gặp gỡ tình cờ, nhưng không ngờ chính cuộc gặp ấy lại trở thành sợi dây gắn kết giữa người và chim. Kể từ đó chú chim mỏ quặp ngày nào cũng ghé thăm ngôi nhà ấy. Ban đầu, nó chỉ đứng ngoài cửa sổ quan sát, nhưng theo thời gian, nó thậm chí còn ngó nghiêng khắp nhà của cư dân mạng, rồi tung tăng bay vào nhà chơi cùng họ. Một hôm, chủ nhà bất ngờ phát hiện con chim mỏ quặp này không chỉ đến một mình mà còn dẫn cả bạn đến thăm. Hai con giống hệt nhau, đáng yêu và ngộ nghĩnh vô cùng. Có lẽ từ nay người chủ sẽ thường xuyên phải tiếp đón thêm nhiều chú chim mỏ quặp nữa. Hạng 7. Đại bàng Arara dẫn vợ về nhà. Trước mắt bạn là một con Arara đang vung vẩy móng vuốt ra hiệu để thu hút sự chú ý của chủ nhà. Thấy cảnh đó, người chủ lập tức mở cửa sổ. Không ngờ khi vừa lại gần, con đại bàng đã vội bay đi mất. Ban đầu, chủ nhà nghĩ đây chỉ là một sự tình cờ, nhưng đến ngày hôm sau, Arara lại xuất hiện. Lần này, nó lại đậu ở cửa sổ, như muốn nói điều gì đó với chủ nhà. Chẳng mấy chốc, người chủ cũng hiểu ra con đại bàng này có lẽ đang đói. Nó cần thức ăn và nước uống. Ngoài trời thì nắng như đổ lửa, nên chủ nhà đoán nó cũng đang rất nóng. Vì thế, anh mời con đại bàng vào nhà trú nắng, nhưng nó có vẻ còn e dè, không dám bước vào. Không còn cách nào khác, anh mang ra một bát nước đá để nó giải nhiệt trước. Khi hiểu được tấm lòng tốt ấy, con Arara liền uống nước ừng ngực, trông vô cùng thỏa mãn. Từ ngày hôm đó, giữa Arara và chủ nhà đã hình thành một tình bạn sâu đậm. Gần như ngày nào, nó cũng bay tới đậu trước cửa sổ, người chủ thì luôn chuẩn bị sẵn nước mát và thức ăn. Cả hai đã tạo nên một sợi dây gắn kết đặc biệt, âm thầm hiểu ý nhau, ngày càng thân thiết. Sau này, Arara còn dẫn cả vợ của mình đến. Thậm chí trước mặt chủ nhà, chúng còn tình tứ khoe ân ái. Trên bậu cửa sổ, cả hai nằm dài nghỉ ngơi trên bệ cửa, chăm chút trải lông cho nhau, như thể đã xem nơi này là ngôi nhà thứ hai. Arara còn giới thiệu vợ mình với con mèo của chủ nhà. Mèo con nhìn cảnh đó không giấu nổi sự thích thú, nhìn vào cuộc sống hạnh phúc của đôi chim mà đầy ngưỡng mộ. Nó còn tò mò đưa chân ra chạm thử. Arara cũng lịch sự đáp lại. Chỉ một góc cửa sổ nhỏ bé mà đã gắn kết tình bạn giữa ba sinh vật nhỏ bé ấy, thật là kỳ diệu. Sau đó, chủ nhà chia sẻ những khoảnh khắc thường ngày của ba nhân vật này, nhận được rất nhiều lượt thích và lời động viên. Điều này khiến cuộc sống vốn bình dị của anh trở nên sinh động hơn hẳn. Có lẽ đây chính là minh chứng cho câu ở hiền gặp lành. Hạng 6. Hưu được dẫn bạn về nhà. Vừa mở cửa ra, người đàn ông phát hiện một người bạn cũ đang đứng trước nhà, nhìn ra xa hơn cảnh tượng trước mắt khiến anh sững sờ. Trước cửa có vô số chú hươu nhỏ đang tụ tập, chúng không hề có vẻ gì hung hăng, mà còn ngoan ngoãn đứng đợi như chờ chủ nhà ra tiếp đón. Chuyện này rốt cuộc là sao đây? Nhiều năm trước, khi chủ nhà đang ngồi nhâm nhi trước cửa, một con hươu đực bất ngờ xuất hiện trong ống kính của anh. Nó trông như đang muốn nhờ giúp đỡ. Anh tiện tay đưa cho nó một miếng trái cây. Không ngờ con hươu ăn ngay lập tức, chẳng hề do dự, có vẻ như nó đói lắm rồi. Từ hôm đó trở đi, con hươu đực xem nơi này như nhà của mình, gần như ngày nào cũng đến tìm chủ nhà để xin đồ ăn. Anh chủ thì vô cùng hào phóng, luôn lấy những món ngon nhất trong nhà để đãi nó. Cả hai gắn bó với nhau như những người thân trong gia đình. Rồi sau đó, tình cảm ấy lại mang đến một bất ngờ. Một hôm, khi chủ nhà mở cửa, con hươu đực đã dẫn theo những người bạn trong rừng, tất cả cùng kéo đến trước cửa nhà, như thể muốn giới thiệu bạn bè của mình cho anh biết, và cũng để giới thiệu với bạn bè rằng đây chính là người tốt bụng đã giúp đỡ mình. Cảnh tượng ấy khiến anh vô cùng xúc động. Từ đó, anh bắt đầu chăm sóc những chú hươu khác nữa. Từ lúc còn trẻ cho đến khi già đi, những chú hươu ấy vẫn luôn là những người bạn thân thiết nhất. Anh nói, nhìn thấy đàn hươu chạy ào về phía mình chính là niềm hạnh phúc lớn nhất trong đời. Thì ra, sợi dây gắn kết giữa con người và động vật lại giản dị đến vậy. Khi chúng ta trao đi sự tử tế, thì động vật cũng sẽ dùng chính tình cảm chân thành ấy để đáp lại bạn. Hạng 5. Khỉ dẫn bạn về nhà. Trước mắt bạn là chú khỉ con đang leo qua hàng rào để tìm người bạn thân của mình. Bạn chắc chắn không ngờ rằng người bạn thân đó lại là một chú heo. Thì ra Tây Du Ký không hề lừa chúng ta. Khỉ và heo thật sự có thể xây dựng một tình bạn sâu đậm, và hôm nay chúng chuẩn bị cùng nhau đi dạo. Hãy nhìn chú heo cõng chú khỉ con đi khắp trang trại một cách vui vẻ. Người dân địa phương ai cũng biết tình bạn này nên chẳng còn thấy lạ gì. Theo lời người dân địa phương, chúng ngày nào cũng quấn quýt không rời. Cuộc sống cứ gọi là vui vẻ hết nấc. Ban đầu chủ của chú khỉ không hề biết rằng khỉ con đã kết bạn với một chú heo. Cho đến một ngày, khỉ con táo bạo dẫn người bạn đặc biệt này về nhà. Cả hai chạy thẳng vào bếp ăn uống no say, mà không hề biết chủ nhân đã xuất hiện. Chủ nhân nhìn thấy cảnh này định bước tới chào hỏi, nhưng chú heo lại hơi sợ, vội vàng chở chú khỉ bỏ chạy.
Chú khỉ nhanh như chớp nhảy lên lưng chú heo, động tác này thật sự cực ngầu. Nhìn là biết đã luyện tập vô số lần rồi, nhưng hai đứa cũng chẳng đi được xa, đã bị bắt ngay tại chỗ. May mắn thay, bà chủ tốt bụng không trách mắng, vì chúng lén ăn mà còn lo lắng không biết hai đứa nhỏ này đã ăn no chưa. Bà lấy khăn giấy sạch, bế chú heo lên cẩn thận lau sạch từng vết bẩn trên mặt nó và còn nói rằng chú heo có thể đến chơi bất cứ lúc nào. Chú khỉ nghe vậy thì mừng rỡ vô cùng. Từ đó về sau chú khỉ không còn phải lén lút đi tìm chú heo nữa. Cả hai có thể vô tư vui chơi cùng nhau. Ăn xong bữa no nê, chú heo và chú khỉ nằm dài trên bãi cỏ, ngủ một giấc thật ngon lành. Sau này, mỗi khi nhớ chú heo, chú khỉ lại trèo qua hàng rào để tìm bạn. Đừng tưởng những chú heo trông giống nhau. Khỉ con có đôi mắt rất tinh tường. Nó luôn nhận ra bạn thân của mình ngay lập tức và nhanh như chớp nhảy lên lưng chú heo. Tình bạn này thật sự quá đỗi kỳ diệu. Nếu giờ có thêm Sa Tăng và Đường Tăng, có lẽ cả nhóm đã có thể lên đường thỉnh kinh rồi. Hạng tư, sắp con dẫn bạn về nhà. Trong lúc đốn cây, một người đàn ông vô tình phá hủy tổ của chú sóc. Nhìn thấy mái ấm của mình bị phá hủy, chú sóc đau lòng khôn xiết, ôm chặt gốc cây còn sót lại không buông như đang cầu mong nó trở lại như xưa. Cảnh tượng ấy khiến người tiểu phu vô cùng xót xa. Anh không ngờ hành động vô tình của mình lại khiến chú sóc đau khổ đến vậy. Ngay lập tức, anh tìm bạn gái cùng nhau giúp chú sóc có một ngôi nhà mới. Họ đã giúp chú sóc xây dựng một ngôi nhà thật ấm cúng và chọn một cây đại thụ to vững chắc gần đó rồi đặt căn nhà mới lên. Với ngôi nhà mới này, chú sóc vô cùng hài lòng. Không ai ngờ rằng có ngày chú lại được sống trong một căn hộ cao cấp. Điều bất ngờ hơn nữa là câu chuyện này nhanh chóng lan tỏa, khiến mọi người xung quanh xúc động. Thỉnh thoảng người dân gần đó lại ghé qua để sửa sang nâng cấp ngôi nhà. Vậy là căn nhà ban đầu chỉ là một phòng nhỏ, dần dần trở thành cả một biệt thự. Phải công nhận rằng chất lượng cuộc sống của chú sóc đúng là quá đỉnh. Có nhà rồi ngày nào chú sóc cũng vui vẻ, hớn hở, thường xuyên nép vào vai mọi người, nghe họ trò chuyện rôm rả. Còn cư dân trong khu thì cũng rất thích thú khi được cùng chú sóc chơi đùa. Cho đến một ngày, có một chuyện lớn đã xảy ra. Chú sóc có nhà cuối cùng đã lấy hết can đảm để yêu đương. Chú dẫn bạn gái về nhà và bắt đầu một cuộc sống ngọt ngào hạnh phúc. Không ai trong khu nghĩ rằng ban đầu họ chỉ giúp một chú sóc có chỗ ở, vậy mà cuối cùng lại xe duyên thành công, một cặp đôi hoàn hảo. Sau đó, gia đình sóc còn chào đón rất nhiều sóc con đáng yêu. Chăm sóc bầy sóc con cũng trở thành nhiệm vụ chung của cư dân quanh đó. Chú sóc nhỏ mất đi ngôi nhà cũ, nhưng lại gặp được những con người tốt bụng. Con người vô tình phá mất căn nhà của nó, nhưng lại bù đắp cho nó bằng một mái ấm hạnh phúc. Tin rằng câu chuyện này sẽ sưởi ấm trái tim nó cả đời. Hạng 3, chim sơn tước dẫn bạn về nhà. Nhìn kìa, sinh vật tròn vo đang bay đến gần bạn. Mềm mại, đáng yêu vô cùng, chính là phiên bản đời thực của Angry Bird. Chim sơn tước đuôi dài bạc, nhưng cái tên này nghe dài quá nên mọi người thường gọi chúng là tiểu mập. Có người còn thấy chúng trông ngơ ngác, đáng yêu, tròn đến mức như chẳng có cổ, thế là đặt luôn biệt danh viên kẹo biết bay. Quả thật, với những sinh vật mềm mại đáng yêu như thế này, con người chẳng thể nào cưỡng lại được. Đừng thấy tiểu mập trông tròn trịa mà nghĩ nó béo, thực ra nó không hề mập chút nào. Cân nặng của nó chỉ bằng 2 đồng xu. Sở dĩ trông nó tròn xoe như vậy là vì bộ lông quá dày, giống như con người mặc áo phao dày cộm vậy. Dù có mảnh mai đến mấy cũng sẽ trông hơi cồng kềnh. Tiểu mập chủ yếu sinh sống ở khu vực Hoa Bắc Trung Quốc và khu vực Trung Hạ lưu sông Trường Giang. Chúng thích đậu trên cây, thỉnh thoảng còn xuất hiện trong các công viên thành phố. Người dân địa phương có thể dễ dàng nhìn thấy chúng. Nếu bạn nghĩ chỉ một chú tiểu mập bay lượn thôi đã đủ đáng yêu rồi, thì chắc chắn cảnh tượng sau đây sẽ khiến bạn xỉu ngang. Bạn có biết không, những chú tiểu mập này thường rủ bạn bè về nhà chơi, và bạn bè của chúng tất nhiên cũng là những chú tiểu mập khác. Sau khi ăn no, chúng sẽ cùng nhau xếp hàng trên ngọn cây. Nhìn từ xa chẳng khác gì một chuỗi bánh trôi nhỏ xíu đáng yêu vô cùng. Nhưng tôi phải nhắc bạn, tuyệt đối đừng vì chúng quá dễ thương mà lén lút đứng dưới gốc cây ngắm nhìn, bởi vì đám tiểu mập này cực kỳ thoải mái tự nhiên. Chúng có thể xả ở bất cứ đâu. Không để ý một chút là bạn sẽ nhận được một món quà bất ngờ. Nếu lúc đó bạn tức giận thì xin lỗi nhé, lỗi là do bạn thôi. À, một bảo chúng đáng yêu đến vậy cơ chứ. Hạng nhì, thỏ dẫn bạn về nhà. Cảnh tượng này diễn ra ở sân sau nhà một cư dân mạng. Một ngày nọ, khi anh ấy định ra vườn cho thỏ ăn thì bất ngờ chứng kiến một khung cảnh khó tin. Chú thỏ nhỏ không biết từ đâu đã dẫn một người bạn về nhà. Hai chú thỏ vô tư vui đùa trên bãi cỏ, liên tục nhảy nhót như đang chơi trò vượt chướng ngại. Nhìn thấy thỏ con vui vẻ đến thế, chủ nhân không nỡ bước lại làm phiền, chỉ lặng lẽ đứng một bên ngắm nhìn khung cảnh này. Sau một ngày bận rộn, bạn có thấy khoảnh khắc này thật chữa lành không? Thật ra, thỏ có khả năng kết bạn cực kỳ giỏi.
Chúng không chỉ làm quen với những đồng loại mà còn dễ dàng kết bạn với cả các loài khác. Nhờ trường hợp của một cư dân mạng này nuôi một chú thỏ đáng yêu, khi dắt nó ra ngoài dạo chơi, chú thỏ ấy lại bắt đầu chơi đùa với chú chó bên cạnh. Không ngờ chú thỏ này còn cung kim ngưu nữa chứ. Ban đầu, chú chó có hơi sợ hãi, nhưng chú thỏ cứ kiên trì đuổi theo, không bỏ cuộc. Chẳng bao lâu sau, chú chó bị sự chân thành của chú thỏ làm cảm động. Rất nhanh, chúng đã chơi đùa cùng nhau, vượt qua rào cản loài giống. Chúng trở thành nguồn an ủi của nhau. Từ nay, chúng có thể cùng nhau chạy nhảy trên bãi cỏ. Thỏ không chỉ có thể chinh phục chó, mà còn có thể chinh phục cả mèo trong nhà. Một cư dân mạng nuôi một chú thỏ, sống cùng nhau một thời gian dài, kết quả là đã đồng hóa luôn chú mèo bên cạnh. Chú mèo bỏ luôn dáng đi uyển chuyển thường ngày, bắt chước học nhảy nhót như thỏ. Cảnh tượng này thật sự vô cùng hài hước. Thỏ còn có thể chơi thân với khỉ trong nhà, chúng ngủ cùng nhau dạo chơi, giống như người thân luôn đồng hành bên nhau. Nếu bạn cũng nuôi một chú thỏ, có lẽ một ngày nào đó, bạn sẽ phát hiện ra rằng nó sẽ dẫn về nhà vô số người bạn kỳ lạ. Có khi, trong thế giới loài người, bạn cũng chẳng tìm được tình bạn nào thuần khiết đến vậy. Hạng nhất, chó con dẫn bò già về nhà. Trước mắt là chú chó với đôi mắt rưng rưng, trông như thể nó vừa chịu nỗi oan ức to lớn. Thực ra, nó chẳng hề bị thương, nhưng nó vừa trải qua khoảnh khắc suy sụp nhất trong đời chó. Người bạn thân nhất của nó, chú bò già sắp phải rời đi, vì gia đình gặp khó khăn về kinh tế. Chủ nhân buộc lòng phải bán chú bò đã nuôi bao năm cho người khác. Ông ấy cũng vô cùng không nỡ, nhưng cuộc sống bức bách, không còn cách nào khác. Chủ nhân rưng rưng nước mắt, đưa ra quyết định khó khăn ấy. Nhưng chú chó đứng bên cạnh thì rõ ràng không thể chấp nhận. Nó cứ ngước đôi mắt ướt đẫm nhìn chú bò, như đang cố nghĩ cách để giữ bạn lại. Sau khi chú bò rời đi, chú chó cứ đứng bên cửa sổ, dõi mắt nhìn xa xăm. Nó không ngừng sủa, như muốn gọi bạn quay về. Nhưng khi nhận ra mình bất lực, nó vẫn không chịu chấp nhận sự thật. Như phát điên, nó lao ra ngoài, chạy mãi, chạy đến khi cơ thể rã rời, vẫn không hề dừng lại. Nhưng nó có thể chạy đi đâu đây? Chẳng lẽ nó có thể tìm lại chú bò? Điều kỳ diệu là chú chó ấy thực sự đã làm được. Nó chạy suốt, không ăn, không nghỉ, lần theo mùi hương, tìm được nơi ở mới của chú bò. Nhìn thấy bạn mình, nó vui mừng lao tới. Như thể chỉ cần tìm được chú bò, nó sẽ đưa bạn quay về. Chú bò cũng cúi đầu, nhẹ nhàng đáp lại. Giữa chúng như có hàng ngàn lời muốn nói, nhưng chủ nhân vẫn chần chừ, bởi thật sự không còn đủ tiền lo cho cả hai. Bất đắc dĩ, ông đành cắn răng kéo chú chó quay về nhà. Từ hôm đó, chú chó đã thay đổi hẳn, nó không còn hoạt bát, tung tăng như trước nữa. Thay vào đó, nó thường nằm trong chuồng bò, nước mắt lưng tròng, tưởng rằng vài ngày sau chú chó sẽ quên đi tất cả. Nhưng theo thời gian trôi, nỗi buồn trong nó lại càng sâu hơn. Chủ nhân mang thức ăn đặt trước mặt nó, nơ chỉ lặng lẽ cúi đầu, không buồn ăn một miếng nào. Có thể thấy, tình cảm này đối với chú chó quan trọng đến mức nào. Quan trọng đến mức cả đời này, nó cũng không thể quên. Nhìn thấy cảnh ấy, chủ nhân đau lòng vô cùng. Một bên là hiện thực khắc nghiệt, một bên là chú chó tội nghiệp. Anh cứ giằng co trong lòng, cho đến một ngày, khi chú chó vẫn còn buồn bã trong chuồng bò, bất ngờ nghe thấy một âm thanh quen thuộc. Thì ra chú bò đã trở về. Vì chú chó, chủ nhân đã trả lại tiền cho người mua và lập tức đưa chú bò quay về nhà. Khoảnh khắc ấy, chú chó vui mừng khôn xiết, nở vẫy đuôi không ngừng, còn nhảy lên ôm chầm lấy chú bò. Dường như trong mắt chú bò cũng ánh lên những giọt lệ. Cảnh tượng ấy khiến ai chứng kiến cũng nghẹn ngào. Từ đó trở đi, chú chó và chú bò lại được sống hạnh phúc bên nhau. Không chỉ có nhau, mà còn có cả người chủ tốt bụng. Dù người chủ không có tiền, không thể cho chúng một cuộc sống thật đủ đầy, nhưng có tình yêu thương này, tin rằng chú bò và chú chó sẽ luôn hạnh phúc. Chính chú chó, với tình yêu và lòng nhân hậu của mình, đã đưa chú bò trở về nhà. Cuộc đoàn tụ của chúng giống như một câu chuyện cổ tích, dù giản dị nhưng mãi mãi khiến người ta cảm động, khắc sâu trong tâm trí mọi người. 10 khoảnh khắc động vật đưa bạn về nhà này, bạn thấy khoảnh khắc nào dễ thương nhất? Hãy để lại bình luận cho mình biết nhé. Nhớ nhấn đăng ký, thích và chia sẻ. Hẹn gặp lại bạn vào video sau nhé.